bạn đến với kênh của An. Hôm nay mình sẽ nấu món cháo ớt Singapore. Mình sẽ bắt đầu với việc nấu cháo trắng. Mình có 100g gạo tẻ và 50g nếp ngâm khoảng 2 đến 3 tiếng. Sau đó mình sẽ bắt nước sôi lên và cho gạo nếp vào. Phần gạo nếp sau khi mình ngâm thì mình có thể bóp nhuyễn nó ra để cho nấu được nhanh hơn. Và mình để trên bếp nấu với lửa vừa. Trong quá trình nấu thì mình có thể khuấy nhẹ nó để tránh cái tình trạng nó khét ở dưới đáy. Để nấu tốt nhất phần cháo này thì nếu mà bạn có một cái nồi không dính thì bạn có thể sử dụng để nấu cháo. Thì như vậy thì cháo của mình nó sẽ không có bị dính ở đáy nồi nhiều và rất là dễ nấu. Như bạn thấy ở đây là cháo mình đã nấu được khoảng 1 tiếng thì cái hạt gạo nó đã nở ra. Trong quá trình mà mình nấu, nếu mà bạn thấy cháo quá đặc thì mình có thể thêm nước sôi vào. Mình sẽ bắt đầu nguyên liệu và nấu ớt. Thì ở đây mình có 1 kg ớt, 70g hắc xì dầu, 70g dầu hào, 30g nước tương, 40g đường, 10g mè, 50g tỏi băm, 50g củ hành, 100g hành lá và 100g gừng. Thì gừng ở đây mình có thể sắc sợi nhuyễn. Ở đây mình sử dụng xì dầu đặc biệt của Lee Kum Kee. Mình sẽ cắt ớt ra thành những cái phần như vậy. Thì khi mà mình cắt theo cái kiểu như này thì ớt nấu nó sẽ co lại vừa phải và nó sẽ vẫn còn cái thịt. Tiếp theo mình sẽ bắt đầu ướp ớt. Mình sẽ cho gừng băm nhuyễn vào và 1 muỗng canh dầu mè để mình ướp qua cái thịt ớt. Về cách sơ chế thịt ớt thì sau khi ớt mình làm sạch, mình sẽ ngâm với hỗn hợp rượu và gừng. Sau khi mình ngâm khoảng 15 đến 20 phút thì mình sẽ vớt ớt ra và để ráo. Mình lưu ý là không có rửa lại với nước. Tiếp theo mình sẽ nấu sốt để ướp thịt ớt. Ở đây mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Sau khi dầu nóng thì mình sẽ cho củ hành, tiếp theo mình sẽ cho phần tỏi băm vào và mình phi thơm nó lên. Khi hành và tỏi vàng rồi thì mình sẽ cho 30g nước tương vào. Và 40g đường. Mình cho 70g hắc xì dầu. Tiếp theo mình đun sôi và cho tiếp tục dầu hào vào. Dầu hào mình dùng 70g, là khoảng 3 muỗng canh. Mình sẽ cho phần dầu mè còn lại vào luôn. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp và mình đun sôi nó cho đường và mọi thứ tan vào nhau. Sau đó mình tắt bếp và để nguội. Sau khi phần sốt đã nguội thì mình sẽ cho phân nửa vào để ướp thịt ớt. Còn nửa còn lại thì mình sẽ cho vào khi mà mình bỏ ớt lên nấu. Mỗi lần đi Singapore thì mình đều ghé để ăn cái món cháo ớt này. Và mình cũng đã thử qua nhiều công thức thì mình thấy cái phần này cái vị nó giống tới khoảng 80%. Và vì có sử dụng cái nước hắc xì dầu
nên là cái màu của ớt nó sẽ có cái màu đậm. Tiếp theo là mình sẽ nấu ớt. Mình sẽ cho 2 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Dầu nóng thì mình sẽ cho đậu hành và gừng và mình xào thơm nó lên. Tiếp theo mình cho hỗn hợp ớt vào. Khi nấu thịt ớt thì mình sẽ nấu trên lửa lớn và mình không cần nấu quá lâu. Thịt ớt nó rất là nhanh chín. Tiếp theo mình sẽ cho phần sốt còn lại vào. Khi ớt đã sôi thì mình sẽ cho hỗn hợp bao gồm 1 muỗng bột bắp và 2 muỗng canh nước vào trong ớt để cho cái nước nó sệt lại. Mình tiếp tục nấu cho đến khi cái nước ớt nó sệt lại. Và bây giờ mình sẽ chuẩn bị một cái nồi đất đun nóng và mình sẽ cho cái phần ớt đã nấu vào. Vì ớt mình đã chín rồi nên là lửa ở đây các bạn có thể bật lớn. Và mình chỉ cho ớt vào trong nồi để cho nước nó sôi trở lại. Là mình sẽ cho hành lá vào. Ở đây mình có thể cho thêm ớt nếu các bạn ăn cay. Rồi vậy là món cháo ớt của mình đã hoàn tất. Và mình sẽ dọn ra với cháo trắng, bỏ thêm một ít hành lá. Món cháo ớt của mình đã hoàn tất. Mùi thơm của ớt cộng với mùi hành gừng thật là thơm. Và khi ăn thì mình sẽ cho một ít cháo trắng ra chén. Phần cháo trắng sánh mịn và khi ăn mình sẽ có cảm giác là nó tan ngay trong miệng. Mình cho thêm ớt và mình chan cả cái nước sốt vào trong. Thì cái nước sốt của mình nó không có quá mặn và nó vừa ăn khi mà mình ăn chung với cháo. Các bạn cùng thực hiện và ăn cháo chung với mình nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn.